tay vội vàng như thế cũng bởi vì suy nghĩ của em bây giờ đã khác xưa. Tuy không nói ra anh cũng hiểu là em đã có ai rồi, vì bên cạnh anh đâu bằng bên người mới. Nên đã một ngày anh thì em sẽ để em bên người, vì anh biết có giữ em lại thì cũng không được gì. Bởi vì bây giờ em đang rất muốn xa anh, từ lâu em đã chẳng cần hạnh phúc bao giờ. Bởi vì bây giờ em đang rất muốn xa anh, từ lâu em đã chẳng cần hạnh phúc bao giờ. chưa
lại buồn, mà tôi lại buồn vì lo cho đời tôi. Vì sao đêm nay đã không ngủ được, thì chẳng nên rồi nước mắt rơi đi đâu. Bước tiếp mãi trên con đường dài, mẹ vẫn luôn chở che cho tôi những tháng ngày. Vì sao đêm nay mẹ tôi lại buồn, vì lo từng ngày cho đời tôi. Dẫu nước mắt không nói thành lời, mẹ vẫn luôn từng thứ che giấu những nỗi đau. Mẹ ơi tôi yêu mẹ nhiều, vì suốt cả đời không ai thương con bằng mẹ. Vì sao đêm nay mẹ tôi lại buồn, mẹ tôi lại buồn vì lo cho đời tôi. Vì sao đêm nay mẹ không ngủ được, thì chẳng nên rồi nước mắt rơi đi đâu. Bước tiếp mãi trên con đường dài, mẹ vẫn luôn chở che cho tôi những tháng ngày. Vì sao đêm nay mẹ tôi lại buồn, vì lo từng ngày cho đời tôi. Dẫu nước mắt không nói thành lời, mẹ vẫn luôn từng cười che giấu những nỗi đau. Mẹ ơi tôi yêu mẹ nhiều, vì suốt cả đời không ai thương con bằng mẹ. Bước tiếp mãi trên con đường dài, mẹ vẫn luôn chở che cho tôi những tháng ngày. Vì sao đêm nay mẹ tôi lại buồn, vì lo từng ngày cho đời tôi. Dẫu nước mắt không nói thành lời, mẹ vẫn luôn từng cười che giấu những nỗi đau. Mẹ ơi tôi yêu mẹ nhiều, vì suốt cả đời không ai thương con bằng mẹ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích, hãy like và share. Và đừng quên bấm nút đăng ký tại đây để xem thêm nhiều video hấp dẫn hơn của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.